Video lắp ráp mà mọi người mong đợi đã đến rồi đây. Tiếp theo là quy trình lắp ráp chi tiết. Đan vành. May đến ơ 12 lỗ, đan kiểu chéo 3. Lắp cối líp. Căn chỉnh. Kiểm tra độ căng của toàn bộ nan hoa. Căn chỉnh độ đảo vành. Lắp dây tim vành. Lắp xăm lốp. Bơm hơi cho căng. Lắp líp thả. Siết chặt nắp líp. Lắp đĩa phanh trước và sau. Ốc đĩa phanh cần được siết đối xứng. Bánh trước cũng làm tương tự. Bôi mỡ bôi trơn vào chén cổ. Chén cổ loại ép thì cần dùng dụng cụ chuyên dụng. Bôi mỡ vào gen trục giữa. Vặn vào theo chiều mũi tên. Siết chặt trục giữa. Lắp bánh sau vào khung. Xỏ ti kẹp nhanh. Khá là chắc chắn đấy. Bôi mỡ lên ống cổ phục trước. Vì phục trước là hàng tháo xe nên không cần cắt ngắn ống nữa. Hoa khế cũng đã đóng sẵn rồi. Cứ thế lắp trực tiếp vào là được. Đây là vòng chêm cố định. Đây là vòng chắn bụi. Lắp bánh trước. Xe địa hình vẫn cứ phải dùng trục oxy. Vòng đệm nâng cổ. Nếu muốn ngồi thoải mái thì có thể đệm cao lên chút. Lắp cô đến tăng và ghi đến đông. Lắp giá bắt đồng hồ tốc độ. Lắp khóa cọc yên. Cọc yên. Yên xe. Lắp củ đề sau. Luồn vỏ dây phanh. Luồn vỏ dây đề. Cắt bỏ phần vỏ dây đề thừa. Lắp củ phanh sau. Lắp tay đề và tay phanh trước. Siết chặt dây dầu phanh. Lắp tay phanh và heo dầu trước. Phanh cần được căn chỉnh kỹ. Luồn ruột dây đề. Lắp tay nắm bao tay. Lắp ráp đùi đĩa. Bôi mỡ bôi trơn. Lắp đùi đĩa vào trục. Đầu tiên siết ốc định vị. Sau đó siết chặt ốc trục đùi đĩa.
Độ trơn độ mượt khá ổn. 韧度很。 N là bàn đạp bên trái. Vặn ngược chiều kim đồng hồ để siết chặt. A là bàn đạp phải, vặn cùng chiều kim đồng hồ. Căn chỉnh độ chính xác của đề sau. Sau khi chỉnh xong thì sang số rất chuẩn. Lắp ráp hoàn tất. Cảm ơn các bạn đã xem.